Làm sao mà một quốc gia rộng lớn như Trung Quốc lại có thể quản lý những tỉnh của mình một cách hiệu quả, những tỉnh siêu lớn hay nói một cách khác là những siêu tỉnh? Trung Quốc là quốc gia có diện tích 9,6 triệu km vuông với địa hình đa dạng từ sa mạc cao nguyên đến những vùng đồng bằng màu mỡ. Hiện nay có 22 tỉnh do Trung Quốc quản lý và một tỉnh được tuyên bố chủ quyền nhưng không quản lý, đó là Đài Loan. Ngoài ra, Trung Quốc còn có 5 khu hành chính tự trị, 4 thành phố trực thuộc Trung ương và 2 đặc khu hành chính. Như vậy, Trung Quốc có tổng cộng là 33 đơn vị hành chính cấp tỉnh cần phải quản lý. Còn 34 đơn vị hành chính cấp tỉnh nếu mà tính cả Đài Loan, tùy thuộc vào quan điểm của từng quốc gia về Đài Loan là như thế nào. Các tỉnh lớn của Trung Quốc thường có sự chênh lệch rõ rệt giữa các vùng trong cùng một tỉnh. Ví dụ, ở Tứ Xuyên chẳng hạn, thì Tứ Xuyên có cả núi cao hiểm trở ở phía Tây và một khu vực đồng bằng ở phía Đông. Điều này tạo ra thách thức trong việc kết nối giao thông, phân bổ tài nguyên và phát triển đồng đều. Hơn thế nữa, các tỉnh của Trung Quốc lại chứa dân số hơn 1,4 tỷ người và dân số này cũng phân bố không đồng đều. Những tỉnh ven biển như là Quảng Đông dân số đông hơn cả Việt Nam, Sơn Đông dân số cũng đông khoảng như Việt Nam, có mật độ dân số rất cao. Trong khi các tỉnh ở phía Tây như là Thanh Hải chẳng hạn, dân thì lại cực kỳ thưa thớt. Sự đa dạng dân tộc cũng là một yếu tố quan trọng và gây khó khăn trong việc quản lý các tỉnh hoặc những đơn vị tương đương tỉnh. Ví dụ, Tân Cương thì có người Duy Ngô Nhĩ, Nội Mông có người Mông Cổ, Vân Nam thì có đến hơn 20 dân tộc thiểu số khác nhau, chỗ này thì gần Việt Nam. Điều này đòi hỏi chính quyền phải cân bằng giữa chính sách chung và nhu cầu đặc thù của từng tỉnh. Vậy, Trung Quốc đã quản lý những tỉnh rất lớn của mình như thế nào? Trước hết, hãy xem một số siêu tỉnh của họ xét trên những tiêu chí rất đơn giản về mặt diện tích và dân số để thấy rằng tỉnh của họ là cực kỳ to lớn. Ở đây không tính đến những khu tự trị nữa bởi vì những khu tự trị thì còn lớn hơn và hãy chỉ xét các tỉnh đơn thuần. Nếu mà chỉ tính các tỉnh đơn thuần thì Thanh Hải là tỉnh có diện tích lớn nhất, 721.000 km vuông, tức là rộng hơn gấp đôi của Việt Nam. Nó nằm ở Tây Bắc của Trung Quốc, giáp cả Tân Cương, Tây Tạng, Cam Túc, Tứ Xuyên, một vùng đất mênh mông mà nhìn vào bản đồ đã thấy choáng ngợp. Địa hình thì đó là cao nguyên Thanh Hải Tây Tạng, cao ở độ cao từ 3.000 cho đến 5.000 mét so với mực nước biển, núi non chập trùng, đồng cỏ trải dài bất tận, có cả hồ Thanh Hải rộng hơn 4.000 km vuông, không khác gì một vùng biển nhỏ. Thời tiết thì khắc nghiệt, mùa đông lạnh cắt da cắt thịt, âm đến 20 độ C, gió rít từng cơn, mùa hè ngắn ngủi chỉ vài tháng, mưa thì rất hiếm. Dân số Thanh Hải thì rất là ít, chỉ khoảng 6 triệu người, nhưng lại rải rác ở cả một khu vực khổng lồ và mật độ chỉ là khoảng 8 người trên 1 km vuông. Chỗ thì vài người lác đác giữa đồng không mông quạnh, nhưng có chỗ thì lại tập trung đông hơn. Thế nên quản lý ở tỉnh Thanh Hải cực kỳ khó khăn. Đường xá không nhiều nơi chỉ có đường mòn, xe cộ đi lại khổ sở. Chưa kể người Tạng, người Hồi còn sống kiểu du mục, phong tục cũng khác nhau. Muốn liên lạc hay kiểm soát từng thôn nhỏ cũng là cả một vấn đề. Kinh tế thì dựa vào chăn nuôi, khai khoáng. Nhưng làm sao vận chuyển từ những vùng xa xôi xuống dưới? GDP 50 tỷ đô la Mỹ đã là cố lắm rồi. So với các nước khác là lớn nhưng so với Trung Quốc vẫn là bé. Thanh Hải rất lớn, đẹp như tranh, nhưng quản lý Thanh Hải lớn như vậy chắc chắn là một bài toán đau đầu với Trung Quốc. Đó là tỉnh lớn nhất, còn để quản lý một tỉnh có dân số đông nhất thì như thế nào? Đó là tỉnh Quảng Đông. Quảng Đông đông dân đến không tưởng, 126 triệu người chen chúc nhau, nhiều hơn dân số của Nhật Bản và tất nhiên nhiều hơn dân số của Việt Nam hơn 20 triệu người. Diện tích của họ thì tương ứng với diện tích của Campuchia. Nhưng vùng đồng bằng sông Châu Giang là một siêu đô thị khổng lồ, trải dài hàng trăm cây số, nối liền Quảng Châu, Thâm Quyến, Phật Sơn thành một khối dân cư đông ngàn. Tỉnh này nằm sát biển, gần Hồng Kông, Macau, nên nó giống như một khu giao thương khổng lồ của cả nước. Tàu bè xe cộ ra vào tấp nập. Địa hình đồng bằng ở phía nam rộng mênh mông, phía bắc lại có đồi núi, thời tiết nóng ẩm, mưa như trút nước và dễ ngập lụt. Làm thế nào để quản lý 126 triệu người tại tỉnh Quảng Đông? Hàng chục triệu lao động nhập cư từ khắp nơi đổ về, sống chen chúc trong các khu công nghiệp, trong những nhà máy mọc lên như nấm sau mưa, mỗi ngày sản xuất hàng triệu món đồ. Chắc hẳn chính quyền Trung Quốc phải rất đau đầu. Đau đầu trong việc quản lý con người, đau đầu trong việc xây cầu, làm đường, kiểm soát tội phạm, xử lý rác thải, ô nhiễm. Một ngày ở đây chắc cũng bằng cả năm ở chỗ khác. Văn hóa ở tỉnh này thì cũng rất đa dạng, tiếng Quảng, các ngôn ngữ khác lẫn lộn, dân nhập cư nói đủ thứ tiếng, muốn thống nhất chỉ đạo thì cũng không hề đơn giản. Quảng Đông đông đúc đồ sộ là một cỗ máy khổng lồ mà quản lý nó đúng là một cực hình. Không chỉ quản lý con người Quảng Đông khổ mà quản lý kinh tế Quảng Đông cũng vất vả không kém phần. GDP khoảng 2.000 tỷ đô. Nếu là một nước thì lúc nào cũng nằm xung quanh top 10 thế giới về GDP, tầm cỡ như kiểu Nga và Hàn Quốc. Nhưng quản lý cỗ máy tiền này không hề dễ dàng. Gần 70.000 công ty công nghệ, hàng triệu nhà máy, hàng chục triệu công nhân nhập cư, làm sao mà kiểm soát được cho hết.
Quảng Đông với dân số lớn nhất và Thanh Hải với diện tích lớn nhất là những ví dụ cho các siêu tỉnh tại Trung Quốc. Diện tích lớn hơn rất nhiều quốc gia, dân số cũng lớn hơn rất nhiều quốc gia. Vậy Trung Quốc quản lý các tỉnh của mình, đặc biệt là những siêu tỉnh như là Quảng Đông và Thanh Hải như thế nào? Để mà quản lý những siêu tỉnh của mình thì Trung Quốc xây dựng một hệ thống quản lý hành chính vừa chặt như dây cương, vừa linh hoạt như mạng nhện. Từ Bắc Kinh chói sáng quyền lực đến những vùng núi xa xôi ở Thanh Hải hay những đô thị náo nhiệt ở Quảng Đông, tất cả đều được quản lý hiệu quả. Và đây là bí quyết của họ. Đó là hệ thống hành chính của Trung Quốc. Hệ thống hành chính của Trung Quốc giống như một kim tự tháp khổng lồ với 5 tầng, mỗi tầng là một mắt xích không thể thiếu. Trung ương là cấp cao nhất, bên dưới cấp trung ương. Tầng đầu tiên đó là cấp tỉnh, tầng thứ hai đó là cấp địa khu, tầng thứ ba đó là cấp huyện, tầng thứ tư xuống sâu hơn nữa là cấp hương, và tầng thứ năm cuối cùng đó là cấp thôn, nơi hàng trăm ngàn những ngôi làng, tổ dân phố tuy chỉ là tự quản nhưng lại là đôi chân thực sự của cả hệ thống quản lý. Bây giờ bạn có thể hình dung ra, từ đồng cỏ mênh mông Thanh Hải đến những con hẻm chật kín người ở Quảng Đông, cả 5 tầng này sẽ phối hợp nhịp nhàng như một dàn nhạc giao hưởng, chỉ cần một nốt lệch là cũng đủ để rối tung. Cấp tỉnh thì cũng khá rõ rồi và mình có làm hẳn một video khác nói về các tỉnh của Trung Quốc. Bây giờ hãy xuống với những cấp thấp hơn. Dưới tỉnh sẽ là cấp địa khu, có hơn 300 thành phố và trông tự trị như những khu vực nhỏ giúp giảm tải cho tỉnh. Họ biến những tỉnh siêu to thành những phần dễ quản hơn. Ví dụ ở Thanh Hải có 8 địa khu, trong đó có những địa khu như là Tây Ninh hay Hải Đông. Những địa khu này phải lo cho những vùng đất rộng hàng nghìn km vuông, nơi xe cộ thì hiếm hoi, người dân sống rải rác trên đồng cỏ hoặc núi cao. Muốn xây một con đường giữa cao nguyên lạnh giá cũng mất cả năm trời, chưa kể giao tiếp với người Tạng bằng tiếng địa phương cũng là một vấn đề với các cán bộ. Hay như ở Quảng Đông thì có 21 thành phố, trong đó có những thành phố như là Thâm Quyến hay Đông Hoàn là những cỗ máy kinh tế thực sự của Trung Quốc. Dưới cấp địa khu, đó là cấp huyện rồi lại đến cấp hương. Ở Trung Quốc có hơn 2.800 đơn vị cấp huyện và hơn 38.000 đơn vị cấp hương. Đây là nơi chính quyền chạm vào từng người dân. Ví dụ cấp huyện ở Thanh Hải chẳng hạn, một huyện cũng có thể rộng cả ngàn km, toàn núi và đồng cỏ, dân sống cách nhau cả ngày đường. Cán bộ huyện phải lặn lội qua đường mòn, đôi khi dùng loa phóng thanh để thông báo chính sách. Nhưng đó là câu chuyện của ngày xưa, giờ thì đã có công nghệ. Còn cấp hương thì cũng phải lo từng đàn bò, đàn dê của dân du mục. Ngược lại ở Quảng Đông, huyện và hương ở đây thì đông như tổ kiến. Như là quận Nam Sa ở Quảng Châu có hàng triệu người chen chúc trong những con ngõ rất nhỏ. Và cuối cùng đó là cấp thôn. Cấp thôn thì có hàng trăm ngàn ngôi làng tổ dân phố, tuy chỉ là tự quản nhưng lại là những đôi chân thực sự của hệ thống quản lý Trung Quốc. Họ là tai mắt của hệ thống, vừa làm những việc nhỏ nhất, vừa báo cáo lên trên mọi chi tiết, từ chuyện nhà ai sinh con cho đến việc ai gây rối. Và tất nhiên, để quản lý đất nước khổng lồ này, Trung Quốc không chỉ dựa vào con người, những cán bộ của họ, mà còn có vũ khí bí mật, đó chính là công nghệ. Đó là hệ thống camera dày đặc, trí tuệ nhân tạo và cả hệ thống tín dụng xã hội, hay còn gọi là hệ thống chấm điểm công dân của Trung Quốc, biến Trung Quốc trở thành người khổng lồ có mắt thần ở khắp mọi nơi. Ở Quảng Đông, hàng triệu camera sẽ theo dõi từng ngóc phố nếu có phát hiện dấu vết đánh nhau hay là tắc đường. Hay là ở Thanh Hải, dù thưa dân, mỗi người vẫn có một mã ID riêng, lưu hết thông tin từ tên tuổi đến lần cuối đi bệnh viện chẳng hạn. Quân đội và công an cũng xuất hiện dày đặc ở những nơi nhạy cảm. Rõ ràng là công nghệ đang giúp cho người Trung Quốc quản lý nhanh hơn, nhưng cũng làm dân chúng đôi khi cảm thấy ngột ngạt vì bị theo dõi quá sát sao. Nhưng đã bao giờ bạn tự hỏi, tại sao Trung Quốc rộng lớn như vậy mà họ lại có ít tỉnh như thế? Số tỉnh chỉ bằng một nửa so với hiện tại của Việt Nam. Nghe thì ngược đời, nhưng Trung Quốc giữ các tỉnh lớn vì họ tin rằng nó dễ quản lý hơn so với việc chia ra thành rất nhiều tỉnh. Nếu chia nhỏ thành cả trăm tỉnh, bộ máy hành chính sẽ phình to, rối rắm và trung ương thì khó kiểm soát. Đơn vị cấp tỉnh ở Trung Quốc không phải tự nhiên mà có, mà nó bắt nguồn từ những ngày xa xưa khi đất nước này còn là một mớ hỗn độn của các vương quốc nhỏ lẻ. Trước thời nhà Tần, Trung Quốc là thời Xuân Thu Chiến Quốc, hàng trăm nước chư hầu đánh nhau tóe khói, mỗi nơi một vua tự cai trị. Lúc đó chưa có khái niệm tỉnh rõ ràng, mà chỉ có các vùng đất do các lãnh chúa kiểm soát, to nhỏ tùy vào sức mạnh của họ. Nhưng mọi thứ thay đổi khi Tần Thủy Hoàng lên ngôi vào năm 221 trước công nguyên. Ông không chỉ thống nhất Trung Quốc mà còn đặt nền móng cho hệ thống hành chính kiểu tỉnh đầu tiên, một bước ngoặt khiến cho đơn vị cấp tỉnh ra đời. Nhưng chỉ là gần giống tỉnh mà thôi, cũng chưa phải là tỉnh. Phải đến thời nhà Nguyên, từ tỉnh mới chính thức được dùng như ngày nay. Người Mông Cổ sau khi chiếm Trung Quốc muốn quản lý lãnh thổ siêu to khổng lồ này một cách chặt chẽ hơn. Họ đã chia cả đất nước thành 10 hành tỉnh. Hành tỉnh là chữ viết tắt của Hành Trung Thư Tỉnh, nghĩa là cơ quan điều hành hành chính do triều đình lập ra ở địa phương.
Mỗi một hành tinh như vậy thì rộng khủng khiếp, như là hành tinh Hồ Quảng gồm cả Hồ Bắc và Hồ Nam ngày nay, hay hành tinh Lĩnh Bắc gồm cả Nội Mông. Nhà Nguyên đặt hành tinh để vừa cai trị dân Hán, vừa kiểm soát những vùng đất mới chinh phục. Từ đây, khái niệm tỉnh được định hình rõ ràng với ranh giới lớn và chính quyền mạnh là tiền thân trực tiếp của các tỉnh hiện đại. Sang thời nhà Minh và thời nhà Thanh, hệ thống tỉnh được hoàn thiện hơn nữa. Nhà Minh giữ 13 tỉnh lớn như là Giang Tô, Chiết Giang, Tứ Xuyên. Mỗi tỉnh chẳng khác gì một tiểu vương quốc với hàng triệu dân và diện tích thì rộng mênh mông. Nhà Thanh thì đẩy số lượng lên 18 tỉnh, thêm các vùng biên giới như là Tân Cương, Thanh Hải và hệ thống quản lý. Họ giữ cái khung tỉnh từ thời trước nhưng bổ sung thêm những quan chức như là tuần phủ hay là đốc phủ. Tuần phủ là người quản lý hành chính, còn đốc phủ là quản lý quân sự để kiểm soát chặt chẽ hơn. Cơ cấu quản lý hành chính Trung Quốc là một cỗ máy khổng lồ, vận hành bằng quyền lực tập trung từ trên xuống dưới, 5 tầng phân cấp chặt chẽ và công nghệ tối tân. Từ Bắc Kinh đến Thanh Hải xa xôi hay Quảng Đông náo nhiệt, họ chia nhỏ, giám sát và điều phối để giữ mọi thứ không bị sụp đổ mà vẫn vận hành cực kỳ trơn tru. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.